Không say nhưng nào say ánh mắt của em thơ nhẹ bay làm người ngất nhớ em đêm này. Ước gì hơn mong có em bên cạnh cùng em đi đến hết những tháng ngày về sau. Cùng tư một nhìn vầng mâu cùng anh đi đến mặt đâu mỗi sáng yên bình tôi thấy tim mình hạnh phúc biết bao. Đinh đinh dư đời sống xô chẳng phải lo có anh rồi dù
cho đôi uyên ương sớm sum vầy vui trong hạnh phúc, và đôi tay thân yêu sẽ là nguồn sống của đời ta. Nhiều khi mong trăng lên chung chén trà kể chuyện thuở xưa, bên bếp hồng đùa vui trẻ thơ. Về thương
nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương nhau bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nơi ấy bao yên oanh, đừng quên ước hẹn cùng em ngoài thay. Em ơi em ơi, dù xa cách mặt lòng không phù nào, đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về quê thăm nội thành, dâu hiền dễ thao đem biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Còn đốt như thế này không đốt. Thôi nó đốt rồi thôi mày phải. Thì đang nấu nha, thì chú dễ bán không. Xong à? Giữ tình yêu chung vui với mọi người.
lòng bồi hồi sao thương nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngơ giấc mơ hồng, để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Thứ này đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Thứ này đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau suốt đời. Ừ, vậy
đây, nhìn nhìn đây, nhìn đây nè, nhìn đây bốn người nè, nhìn đây nè. Không rồi. Rồi là sao con lần nữa rồi là mấy giờ chồng ai biết đi. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới, ngày làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lén trên tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu tính toán trong đầu. Nhật quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon. Đồng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Làm cho tim anh nhanh như tăng cầu, cầm một nhành hồng thật đẹp trên tay. Baby ơi em xinh nhất đêm nay, đôi mắt long lanh như là bồ câu, xinh cỡ như anh cũng phải điên đầu. Rolex sơ mi nhìn thật đẹp trai, hai đứa yêu nhau nữa là muốn bay. Em ơi ok thì mình tới luôn, nắm chặt tay em có lo mới buồn. Gucci, Dior hay là LV, chỉ cần em thích em cứ mang đi. Facebook em chẳng nghe follow, anh cưa dính mới bao đầu. Gặp mặt lần đầu em yellow, hot tiktoker vai gato. Trên chiến tình trường là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Nè đừng yêu lắm, anh là bad boy, đơn giản anh yêu là anh cưới thôi. Chơi lịch lãm như Beckham, thiếu cái là nét xăm. Nấu nhau phía sau cổ, mình cứ là bao đổ. Chẳng như là bao công, kết em cả ba vòng. Yeah, phong cách anh giống như là ngôi sao. Villa anh tẩu bất kỳ ngôi nào. Nếu như em thích ngắm như sao băng, 0704 bóng sao thăng. Đôi mắt long lanh như là bồ câu, xinh cỡ như anh cũng phải điên đầu. Rolex sơ mi nhìn thật đẹp trai, hai đứa yêu nhau nữa là đúng bài. Em ơi ok thì mình tới luôn, nắm chặt tay em có lo
khoan khoan nghe tiếp anh chưa dứt câu. Đào hoa lãng tử anh có đủ nha, cưa đủ em về cho làm chủ cả. Giai điệu Latin nghe là dính luôn, đã cưa em rồi không có tính buồn. Nói với em như là biết đắt đi, em xinh còn hơn và cô Messi. Facebook em chẳng em follow, anh cưa dính em mới bao đầu. Ngập mặt lần đầu em Zalo, hot TikTok cơ vai ra tô. Trình diễn tình trường là chuyện bình thường, yêu nhau say đắm thì mình lên phường. Mẹ đừng hiểu lầm anh là bad boy, đơn giản anh yêu là anh cưa thôi. Trời sáng trăng mình bên nhau cùng hòa chung câu hát, hương xuân tình đắm say nhạc lâng lâng lòng em nghe sao xuyên. Ta say cùng ánh trăng cùng muôn sao lấp lánh trên trời cao. Sao hỡi hãy sáng soi tình ta, anh mơ một sớm nào mình bên nhau hồng vui pháo bổ. Muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta, tình nồng hương phơi phới. Tình nồng hương phơi phới. Tình muôn đời có nhau, tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai. Muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Đêm nay ta cùng say, rượu thơm ngất ngây cùng nhịp bước cuồng khoái. Lâng lâng men rượu cay, nhịp tim đắm say minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi muôn đời gần nhau. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, dịu hồng vui pháo. Đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Rượu thơm ngất ngây cùng nhịp bước cuồng khoái. Lâng lâng men rượu cay, nhịp tim đắm say minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi muôn đời gần nhau. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, rượu hồng vui pháo. Mai không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ
sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Bye.
thuyền tình lứa đêm theo một nhịp sóng xô. Oh oh, sóng gió sẽ qua đi, bình minh sẽ quay về. Hôn em thật lâu, hãy ôm em trong lòng. Một lời nguyện thề sáng son dẫu muôn đời trắng xa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
từng giờ gian chưa yêu đã lỡ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xuân. Ta yêu thương ta khi hè sang. Và mùa thu đến anh gom anh sao cho đêm đêm kết thành hương nguyện để mùa đông. Gần bên anh cho anh siết chặt người xinh xinh từ đây những đêm trăng anh đầy mình không lẽ đôi không u sầu người tàu ta mãi bên nhau từ đây những đêm trăng nguyện cầu ta mãi bên nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chan chẳng ý nghĩa gì. Thế nên anh phải cố gắng, bôn ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cũng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má lâu dài. Nhất bãi thiên đẹp, nhì bãi cao đầu, phù thể giao bãi đêm nay ta sai ta. Chân chất đường nhà anh cứ đi bằng chân đất không sao, trưởng ra anh thân nhất lũ nhóc men bên giống qua đây anh cần tất lầm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ ba con lỗi sớm hồi bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy dậy đi dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó rồi mình lần xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cũng ra. Được nhìn em luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đẹp, nhì bãi cao đường, phù thể giao bãi đêm nay ta say ta mãi. Qua ngàn vạn nàng giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đẹp, nhì bãi cao đường, phù thể giao bãi đêm nay ta say ta mãi. Anh hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi này mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cờ ra muốn thăm thì nghe xe mặn nồng yêu thương lắm mênh mông thì còn chẳng chờ chi nữa ngày mình bên nhau.
nhằm ngày 12 tháng 11 cũng là bên nhà trai là đang tắt bên nhà để trình lễ cho nhà gái đặng rước dâu trước khi trình lễ đại diện nhà trai xin phép cho thông gia cũng như ra mắt họ hai bên đi ha. Diễn đã trời tưởng xong bây giờ các bạn xin lên đèn nặng nhận quà nhà cha ra qua tám năm quà còn nó có thank you.
thơ tình ai. Anh sẽ gươm mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương với, và lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta. Rồi chồng tới hôn mẹ cái đi. Chồng tới hôn mẹ cái đi. À rồi à. Hai lễ cúi đầu đi vô ghế. Tôi cắm cái ly này chụp hình bơ nha. Đúng không? Đó. Chụp lại. Đó. Đâu có, hồi nãy chưa gì đó là buông ra rồi. Cái tôi chụp lại. Cái này bắt bẻ hoài. 200 triệu.
cô ba chúc hai cháu trong năm hạnh phúc. Cô ba đang xem nè. Cảm ơn cô ba nhiều rồi. Rồi đeo nhẫn chụp thêm tấm nữa nè. Đây nè, đây chú ghế sắt. Rồi cầm cái ly chụp hình bơ nha, nè chụp nha. Không. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng,
son sắc son môi duyên trèo cao. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thiền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đang đình đám duyên tốt duyên. Thầm mơ ước ngày lớn sẽ qua, thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta, khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đứa đến. Tay trong tay,
2022 cũng là ngày 12 tháng 11 năm Nhâm Dần, cũng là ngày lễ thành hôn của hai cháu. Bây giờ đến ngày cũng như là làm lễ ông bà cha mẹ đi về. Cũng lê lắm cô chú, cũng lê lắm cái này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tới ba ly mới được đó nha. Dạ mời xu tới bắt tay nghe hai anh xui thì cũng đi à, hai anh xui bắt tay rồi là gì đó rồi.
dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Xin ai cũng ngắm nhìn chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tan hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Nơi thành đô còn em miền quê xa xăm, thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh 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 bên cúp lều trăm. Cả hai
hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Đời chờ đường sang nhà vang tiếng pháo vui, thêm kêu quá có đôi phù rể, còn trong đời bạn bè dám tới, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn
xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mơ. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu nón giữa đêm vượt xuống. Nhà mây trời rồi mình đưa tâm rằng mùa xuân đã đến giờ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa. Tình dân ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau. Mùa xuân này ta sẽ có nhau trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, mang tình yêu ngát trên đồng lúa. Màu quy quang chiều vàng quê hương, giao đông xuân chứa chan truyền tình đôi mình. Phương nè. Dạ. Em đồng ý làm vợ anh không? Đến thân như vậy á là coi như là đồng ý rồi đó, đúng không? Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mơ. Đường chim trời đầy đó bốn. Chào mừng tất cả quý vị quan khách đang mặt trong buổi lễ tân hôn của chú rể Thành Nghĩa sánh ngang cùng cô dâu Ngọc Hân ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép Bích Trâm xin được thay mặt cho gia đình hai họ, cô dâu chú rể cũng như là âm thanh ánh sáng bố trí xin được gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt. Sau thời gian quen biết và tìm hiểu thì cô dâu Ngọc Hân và chú rể Thành Nghĩa đã tìm cho mình được bến bờ hạnh phúc. Và đám cưới ngày hôm nay đó chính là minh chứng cho tình yêu của họ. Và ngày hôm nay tất cả chúng ta đang có mặt tại nơi này cũng chính bởi vì một lý do duy nhất, đó chính là chúc mừng cho hạnh phúc của đôi nguyên ương. Thì ngay bây giờ đây, không để tất cả quý vị phải chờ lâu hơn nữa, xin mời quý vị chúng ta cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chờ đón hai nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay, đó chính là chú rể Thành Nghĩa và cô dâu Ngọc Hân. Của những đấng sinh anh, những người đã đem đến cho chúng ta hai nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay. Về phía đại diện họ nhà trai, cho phép tôi xin được trân trọng giới thiệu ông Võ Quốc Thái và bà Nguyễn Thị Thu Ngân là song đăng của chú rể sẽ tiến vào sân khấu. Và bà Trang Thanh Lịch là song ngân của cô dâu cùng sẽ tiến vào sân khấu. Sẽ có bước ra gọi tình lên ngôi, em bên anh nồng nàn đôi môi. Kính thưa quý vị thân mến, hiện diện trên sân khấu của chúng ta giây phút này đây đó chính là một đại gia đình hạnh phúc. Và cho phép đại gia đình của chúng tôi xin được gửi đến tất cả quý vị một lễ cúi chào để tỏ lòng tri ân sự hiện diện của tất cả quý vị quan khách đã có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Một lễ chào trân trọng nhất. Vâng, và bây giờ đây thì chúng ta sẽ dành cho cô dâu và chú rể những giây phút thật là lắng động ở trên sân khấu ngày hôm nay qua nghi thức cưới đồ sa banh. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ tiến tới tháp lên để tiến hành nghi thức.
Xin hãy đáng lại sân khấu để tiến hành nghi thức bốn đường giao bôi. Sáng giữa ta với mình. Kính thưa quý vị thân mến, nghi thức cắt bánh hạnh phúc để nói như rằng. Quay về cô dâu 75.3 và cô dâu sẽ quay về chú rể 35.7 ạ. Sáng gì cùng cô dâu Ngọc Hân ngày hôm nay. Một lần nữa, với trong xin được phép thay mặt cho cô dâu của chú Nghĩ xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị quan khách đã nhấn chút thời gian quý báu đến đây chung vui bữa tiệc cùng với gia đình. Và trong thời gian chưa đẩy, nếu có điều gì sai sót cũng mong tất cả quý vị quan khách thông cảm bỏ qua cho. Yeah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mà không thấy tôi mất ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Người ơi bao lâu cũng nhớ, người ơi bao lâu cũng nhớ, nắng mưa cho nhẹ qua đi, bão giông cho nhẹ qua đi. Có anh bên cạnh thì khó khăn cũng đành, mình nắm tay nhau đời vui lắm anh ơi. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai bưng mâm coi bói ngày.